Phi thuyền người ngoài hành tinh hạ cánh, trên bầu trời trái đất, bầu trời của tất cả các quốc gia đều chuyển sang màu máu, toàn thể nhân loại chìm trong hoảng loạn. Tình trạng này kéo dài 4 ngày, loài người vẫn chưa nhận được phản hồi từ người hành tinh Vờ. Mối quan hệ giữa hai bên đang ở bên bờ vực đổ vỡ. Phó quan Marcus trên phi thuyền hành tinh Vờ cũng lo lắng, thời gian càng kéo dài, các nhà khoa học loài người sẽ phát hiện ra bí mật của bầu trời màu máu. Thêm vào đó, Anna đột ngột kích hoạt bầu trời máu, khiến các thuyền trưởng của 29 phi thuyền còn lại đều lo ngại Anna đã bị ảnh hưởng bởi cảm xúc con người. Vì vậy, để củng cố quyền thống trị của mình, Anna ra lệnh cho Gus thông báo các thuyền trưởng khác đến đây họp. Đồng thời, Rick, người đã tận mắt chứng kiến cái chết của vợ, sau khi lấy lại ký ức đã xông vào phòng ủ nhiệt nơi giữ con gái mình. Nhìn đứa trẻ trong cái lá, không thuộc về giống côn trùng, cũng không thuộc về loài người, Rick thề sẽ cứu đứa trẻ ra. Tuy nhiên, người của Anna nhanh chóng phát hiện ra anh không quan tâm đến cảm giác thống trị của nữ hoàng, cũng chẳng mang đến cái gọi là thế giới cực lạc, chỉ muốn đưa con gái mình về. Đáng tiếc, Anna không muốn để họ đoàn tụ, trực tiếp đưa anh trở về trái đất, bởi cô ta biết sau khi Rick trở về chắc chắn sẽ căm hận và quay lại đệ ngũ binh đoàn. Lúc đó với con gái làm con tin, cô ta có thể lợi dụng Rick để phá hoại đệ ngũ binh đoàn từ bên trong. Đồng thời, do người hành tinh Vờ vẫn chưa có phản hồi, khiến loài người rơi vào hỗn loạn chưa từng có. Mọi người bắt đầu tích trữ vật tư và vũ khí. Susan nhận ra cần phải trực tiếp đàm phán với Anna mới có thể dập tắt sự việc này. Anh ấy trở về căn cứ bí mật của đệ ngũ quân đoàn, đang bàn bạc cách quay lại phi thuyền thì Rick đã trở về. Chưa kịp hàn huyên, Susan đã nhận được điện thoại từ con trai, biết được đại sứ quán hòa bình của người vừa xảy ra bạo động, lập tức rời khỏi căn cứ. Trên phi thuyền, tất cả các thuyền trưởng được triệu tập đến trước mặt Anna để củng cố uy quyền của mình. Cô ta lấy một thuyền trưởng có hành động nhỏ ra làm gương, trực tiếp dùng gai nhọn tàn nhẫn giết chết anh ta và lộ ra bộ mặt côn trùng dưới lớp vỏ người để họ nhớ rõ thân phận của mình. Bên đại sứ quán hòa bình, Tyler để ngăn chặn đám đông bạo loạn đã vô tình bị thương. Susan sau khi đến nơi đã lợi dụng việc con trai bị thương, muốn cùng anh ấy lên phi thuyền. Ai ngờ ngay lúc đó, trên trời đột nhiên đổ mưa máu. Con người càng thêm hoảng loạn, không ai biết cơn mưa máu này có ý nghĩa gì. May mắn là Susan và Tyler đã lên được phi thuyền. Sau khi gặp Lisa, cô ấy hy vọng Lisa có thể giúp mình điều tra rõ mục đích thực sự của Anna. Vì vậy Lisa lén đến phòng tài liệu và thật sự tìm được một manh mối trong nhà thờ. Đều lại tìm đến Jack xin lỗi về chuyện lần trước. Sau khi tận mắt chứng kiến con người bị người vợ bắt đi làm thí nghiệm, anh ta muốn gia nhập đệ ngũ quân đoàn, thực sự góp sức vì loài người. Anh ta đã đưa một bản phỏng vấn những phụ nữ mang thai đã lên phi thuyền cho Jack. Còn về phần Susan, sau khi gặp Anna, cuối cùng cũng thuyết phục được anh ta đưa ra câu trả lời cho loài người. Khi các tinh thể ở đáy phi thuyền chuyển động, khuôn mặt của Anna lại xuất hiện trước toàn thể nhân loại. Anh ta nói với mọi người, cơn mưa máu này là món quà dành cho loài người, sẽ khiến đại dương trở lại màu xanh thẳm, sinh vật sẽ hồi phục sinh lực. Sau khi cuộc khủng hoảng này kết thúc, Susan và Taylor chuẩn bị trở về trái đất. Trong lúc ôm tạm biệt, Lisa lén nói với anh ta, hãy đi tìm một bác sĩ tên là Watt, có thể sẽ có câu trả lời mong muốn. Vì vậy nhóm của Anna đã đến trường của bác sĩ, nhưng Watt không có ở trường. Chỉ có trợ lý Miller của ông ấy và kẻ theo dõi do Anna cử đến cũng ở đây. Để không bị hắn phát hiện, Rick và Susan đuổi theo. Sau khi bắt được hắn, Rick đã nhét một viên thuốc tự hủy vào miệng hắn. Nhìn kẻ theo dõi tự thiêu mà chết, Miller vô cùng hoảng sợ. Anh ta nói với mọi người rằng người Anna tìm không phải là Watt mà là chính mình. Sau đó anh ta dẫn mọi người đến phòng thí nghiệm. Hóa ra vài năm trước, khi anh ta đang nghiên cứu khai quật ở Mexico, tình cờ phát hiện ra bộ xương của người côn trùng. Và trong bộ xương của người côn trùng, anh ta phát hiện ra một hợp chất giống với thành phần trong máu. Vì anh ta dùng tài khoản của phòng thí nghiệm Magnet để phân tích, đúng lúc sử dụng tài khoản Magnet nên người sao vừa mới nhắm vào Watt. Anh ta cho mọi người xem hợp chất đó. Rick vừa nhìn đã nhận ra đây là vật chất zero độc quyền của hành tinh Vờ, cũng là vật chất cần thiết để người Vờ sinh sản. Nói cách khác, Anna đang thay đổi môi trường sinh thái trái đất để nó phù hợp hơn cho người Vờ sinh sống. Điều này khiến Susan nghi ngờ, vì người Vờ đã đến trái đất từ vài chục năm trước, vậy thì họ có thể đã thực hiện thí nghiệm trên chính mình, dẫn đến kết quả xét nghiệm ADN của Tyler và chồng có vấn đề. Anh ta giật lòng bàn tay mình để Miller nghiên cứu. Sau khi trở về căn cứ, họ xem video Jack mang về. Susan tin rằng Rick chắc chắn sẽ giúp cứu con gái anh ta. Trên phi thuyền, Anna đến một phòng giam bẩn thỉu và người bị giam ở đây chính là nữ hoàng thế hệ trước của hành tinh Vờ, cũng là mẹ của Anna. Bà ấy cũng là một trong những người Vờ đầu tiên đến trái đất và đã bị ảnh hưởng bởi cảm xúc con người, dẫn đến việc địa vị của bà bị con gái lật đổ và cuối cùng bị giam giữ ở đây. Anna muốn biết trong những năm qua mẹ đã học được gì từ cảm xúc con người. Mẹ nói với Anna, bà phát hiện ra khi người Vờ thuộc địa hóa trái đất, họ sẽ không kiểm soát được việc bị ảnh hưởng bởi cảm xúc, tạo ra thế hệ người Vờ mới. Nhưng Anna vẫn tin tưởng rằng mình sẽ thao túng được cảm xúc con người. Trên trái đất, Lisa lén đến nhà Susan, báo tin Joshua vẫn còn sống. Sau khi Lisa và Tyler rời đi, Susan mang mẫu của con trai đến phòng thí nghiệm của Miller, nhờ anh ta phân tích mối quan hệ giữa cô và Tyler, liệu có thực sự bị người vi tinh bắt đi nghiên cứu không. Đồng thời, một người đàn ông từng được Kiệt khác hướng dẫn đã đến đại sứ quán hòa bình trong tình trạng căng thẳng. Trên người anh ta đầy bom và đã kích nổ bom trước ánh mắt kinh hoàng của mọi người.
hiện trường lập tức hỗn loạn. Mặc dù đây là hành động chống lại người vi tinh, nhưng cũng đã làm tổn thương nhiều người dân vô tội. Sau khi Susan nhận ra sẽ còn vụ nổ tiếp theo, cô ấy lập tức rời khỏi hiện trường với bộ đếm thời gian và lời Mary của nhóm điều tra. Nhân lúc mọi người không chú ý, đã lén lút đưa cho Marcus một vật có dấu vân tay từ vụ nổ. Anna sau khi biết đệ ngũ tung, đội lại hành động một lần nữa, lập tức ra lệnh điều tra kẻ đứng sau. Giờ đây, anh ta sắp sử dụng vũ khí bí mật của mình, đó chính là Rick đang ở trong đệ ngũ tung đội. Anh ta đã khoác lên con gái Rick lớp da người và tự mình nuốt một con chuột trắng. Con gái ăn, làm vậy là để khiến mối quan hệ giữa hai người trở nên thân thiết như mẹ con vậy. Sau đó anh ta gửi video cho Rick, bảo anh ấy suy nghĩ kỹ nên chiến đấu vì chủng tộc của mình. Nhưng Rick không đồng ý ngay. Khi trở về căn cứ, Susan và hai người đang thảo luận về vụ nổ. Jack nhìn thấy thủ phạm vụ nổ lại là học trò của mình nên nhớ ra địa chỉ nhà anh ta có trong danh sách của nhà thờ. Vì vậy 4 người chuẩn bị chia làm 2 nhóm. Susan và đến trung tâm thành phố, Jack thì đi với Rick về nhà thờ. Sau khi tìm được địa chỉ liền gửi cho Susan. Hai người đến nhà tín đồ lục soát khắp nơi. Cuối cùng từ một tấm bản đồ đã phát hiện địa điểm tấn công tiếp theo. Susan lập tức thông báo cho đồng nghiệp trong nhóm điều tra, sau đó sơ tán tất cả mọi người trong tòa nhà. Nhưng ngay lúc đó, cô ấy phát hiện một người phụ nữ lén lút tiếp cận Dale. Trên người anh ta đang đeo bom. Trong tình thế ngàn cân treo sợi tóc, Susan lao tới và quật ngã hắn, ngăn chặn tất cả mọi chuyện. Còn Anna sau khi thấy Jack hướng về, những hình ảnh người đời không biết, đã tìm thấy mẹ, dùng bạo lực để ép buộc bà ta tiết lộ mọi thông tin về cảm xúc con người. Mẹ gọi cốt lõi của cảm xúc con người là linh hồn. Sau khi Anna biết được, quyết định tìm cách tiêu diệt linh hồn để xóa bỏ hoàn toàn cảm xúc con người. Đồng thời, Joshua cũng tiết lộ cho Mark về nhà tài trợ đứng sau đệ ngũ quân đoàn là Owen và chuẩn bị cùng Mary bắt Owen về trước. Mary nhận được tin tức đã viện cớ rời khỏi bộ phận để Susan thẩm vấn tội phạm Melanie trước. Sau khi nhìn thấy dấu hiệu của đệ ngũ quân đoàn phía sau Susan, Melanie lập tức khai ra mọi thông tin mình biết. Sau khi rời phòng thẩm vấn, Susan nhận được điện thoại của biết được căn cứ của Owen nằm trong một nhà máy dệt. Hai người lập tức lên đường đến đó. Tuy nhiên Mary cũng đã đến nơi này. Cô ta định tấn công người đến trước nhưng bị gánh ngã. Khi Susan đến nơi, đã kể lại hành động vừa rồi của Mary, nói với anh ta. Nhưng Susan không hành động thiếu suy nghĩ mà giả vờ như không biết gì trên đường về nhà. Lúc đó, Mary nhận ra thân phận của mình đã bị lộ nên đã xảy ra xung đột với Susan. Trong quá trình đó xe bị lật, cả hai đều bất tỉnh. Còn Anna để khiến Rick phục tùng mình, đã tiêm chất độc mãn tính của người Salver vào cơ thể con gái anh ta. Dùng thủ đoạn độc ác này, thành công khiến Rick phải khuất phục. Trong chiếc xe bên đường, Susan vừa tỉnh dậy đã bị Mary tấn công. Hai người đánh nhau từ trong xe ra ngoài. May mắn là cuối cùng Susan đã giành chiến thắng. Ngay sau đó Jack và những người khác cũng lái xe đến. Họ dàn dựng hiện trường và mang Mary đi. Khi người của cục điều tra đến, Susan nói dối rằng cô bị đệ ngũ quân đoàn tấn công. Mary cũng bị bọn họ bắt đi. Đồng thời, Lisa trên phi thuyền đang tiến hóa, cánh tay mọc vảy màu xanh. Khi quá trình tiến hóa kết thúc, cô ấy có thể sinh sản, trở thành nữ hoàng mới của người Salver. Anna cho rằng mọi thứ đều nằm trong kế hoạch của mình, nên quay về mật thất khoe với mẹ. Tuy nhiên mẹ vẫn cho rằng Lisa sớm muộn gì cũng sẽ phản bội cô ta. Dù sao, ngày xưa Anna cũng đã từng sau khi trưởng thành lật đổ sự thống trị của mẹ. Điều này khiến Anna cảnh giác. Sau đó khi biết Mary bị bắt đi, để không để bí mật của Mary bị lộ, cô ta phải nhanh chóng tìm ra cô ấy và đã liên lạc với Rick để anh ta tìm danh sách của đội 5. Vào tối nay, nếu không con gái sẽ tiếp tục bị tra tấn. Lúc này Susan cũng đã biết được từ Miller sự thật về việc DNA của Ayler bị can thiệp để điều tra kế hoạch của người vợ. Khi họ vừa định tra hỏi hắn, thì thấy Rick đi xuống. Anh ta nói người vợ có nọc độc trong miệng và đuôi có gai nhọn có thể tấn công. Nói xong liền dùng thắt lưng đặc biệt trói hắn lại. Anh ta nghĩ muốn lấy được thông tin từ Mary, có thể lột da hắn ra, như vậy sẽ chỉ còn 30 phút sống. Nhưng thời gian ngắn như vậy có thể không đủ. Vì vậy anh ta nghĩ ra cách khác. Sau khi bẻ ngón tay của Mary, anh ta và Susan cùng đến nhà Mary, dùng dấu vân tay mở thành công két sắt của Mary. Bên trong phát hiện một USB chứa thông tin của nhiều người. Lúc này họ phát hiện những kẻ truy đuổi cũng đã đến, nên sau khi cài đặt bom, họ lập tức rời khỏi nhà Mary. Sau khi về nghiên cứu, phát hiện thông tin của những người này đều trống, rất có thể đã bị người vờ bắt cóc. Đồng thời tại một góc thành phố, một người V đang bí mật bắt giữ dân thường vô tội. Mục đích làm vậy là để cung cấp cho Anna chuột bạch để tiêu diệt linh hồn. Chẳng bao lâu sau, Susan và những người khác phát hiện trong tài liệu có một cô gái tên Sophie, và ngày cô ấy sẽ bị bắt cóc chính là hôm nay. Vì vậy cô ấy và Rick đến cửa hàng của mẹ Sophie. Nhưng được biết, Sophie đã bỏ nhà đi từ nửa năm trước. Ông ấy cũng đã lâu không gặp con gái. Cuối cùng ông đã đưa bức ảnh cho Sophie, hy vọng họ có thể giúp đỡ mình. Điều tra không có kết quả. Sau khi Susan trở về căn cứ, quyết định tra tấn Mary, trực tiếp lột ra lưng hắn. Và để không cho hắn chết nhanh, đã tiêm adrenaline. Dưới sự tra hỏi, cuối cùng hắn đã tiết lộ về một người vợ tên là S và đã nói cho họ biết nơi ẩn náu của đối phương. Sau khi giết chết Mary, mọi người lập tức đến nơi đó.
nghe thấy tiếng kêu của một cô gái. Mặc dù họ đuổi theo và bắn trúng Ed, nhưng để không rơi vào tay họ, hắn đã nuốt thuốc tự hủy. Mặc dù đã cứu được Sophie, nhưng để không lộ danh tính của mình, họ không thể xông lên cứu những người còn lại. Và những người bị bắt đi đáng thương đó bắt đầu trải qua những thí nghiệm kinh hoàng. Lisa cũng tận mắt chứng kiến tất cả. Đồng thời, Dale đã giúp Jack thực hiện một cuộc phỏng vấn. Tuy nhiên thuộc hạ của Anna cố tình phá đám, khiến Jack đánh nhau với người đàn ông trước ống kính. Rất nhanh, đoạn video này đã bị cắt ghép ác ý thành Jack cố ý gây thương tích. Dale nhận ra mình bị lừa nên đã báo tin cho Jack. Điều này giúp anh ta có được sự tin tưởng của Jack và giới thiệu anh ta với Susan và những người khác. Tuy nhiên Susan không biết rằng lúc này con trai cô ấy Tyler đã hoàn toàn trở thành con rối của Anna. Ngược lại, Lệ Sa đã nhận ra được nội tâm của mình, tìm đến Tô Châu để tâm sự về sự bất lực của mình. Còn Duệ Khắc vì con gái của mình đã tìm đến Anna, muốn tiết lộ kẻ đã bắt cóc Ma Lợi. Rất nhanh sau đó, tình hình mới lại xảy ra, có vài đại sứ hòa bình bị sát hại dã man rồi bị vứt trước cửa đại sứ quán. Điều này đã gây chấn động lớn. Rõ ràng đây là việc làm của đệ ngũ trung đoàn. Để điều tra rõ tình hình, cục lại phái một đối tác mới cho Tô Châu. Bây giờ phải nhanh chóng tìm ra Khắc Ân. Kiệt Khắc nghĩ ra một cách, đó là dùng video của mình để dụ Khắc Ân ra mặt. Sau khi trở về cục điều tra, Tô Châu phát hiện đối tác mới của mình lại chính là người quen cũ Bách Lâm, và hướng điều tra của anh ta cũng nhắm thẳng vào Kiệt Khắc, cho rằng anh ta chắc chắn biết tin tức về đệ ngũ trung đoàn. Vì vậy hai người cùng đến nhà thờ của Kiệt Khắc. Tiếc là họ không hỏi được bất kỳ thông tin hữu ích nào từ miệng Kiệt Khắc, nhưng kế hoạch của anh ta cuối cùng đã có kết quả. Trong một chiếc hộp do người bí ẩn gửi đến, phát hiện ra một đĩa cờ giờ. Sau khi phát đĩa, một người bí ẩn trong video đã cho Kiệt Khắc một địa điểm và yêu cầu anh ta một mình đến đó lúc 3 giờ. Tất nhiên Anna cũng bắt đầu hành động mới. Cô ta để có được nhiều tin tưởng hơn đã đến gặp Hồng Y giáo chủ trước vài tuần, hy vọng mượn ảnh hưởng của ông ta để có được sự ủng hộ của nhiều người hơn. Tuy nhiên Hồng Y giáo chủ không đồng ý ngay. Anna trong lúc hội đàm đã chú ý đến chiếc nhẫn trên tay một linh mục, dường như cũng là biểu tượng của người vi tinh, lập tức yêu cầu Marcus đi tìm kiếm thông tin về anh ta. Đồng thời Susan và những người khác cũng phát hiện tin tức về Anna, nhận ra việc tìm kiếm đồng minh không thể chậm trễ. Mặt khác Tyler đã hoàn toàn bị tẩy não, tin rằng cổ đông của Jack đã giết chết những đại sứ hòa bình đó, nên quyết định đi tìm anh ta gây rắc rối. Anh ta xông vào nhà thờ gây náo loạn và vẽ lên tường về dấu hiệu của người vi tinh. Còn Jack cũng đã bắt đầu hành động. Sau khi uống thuốc theo dõi, anh đến địa điểm chỉ định, nhưng bị hai người bí ẩn bắt giữ, bị trụm đầu và đẩy lên xe. Bên vai tiện, Marks điều tra ra cha xứ hóa ra chính là một trong những người vi tinh đầu tiên đến trái đất, và Anna từ cuộc trò chuyện vừa rồi phát hiện những năm qua cha xứ dường như vẫn luôn nghiên cứu về linh hồn. Vì vậy, để kế hoạch tiêu diệt linh hồn thành công, ra lệnh phải đưa ông ta về bằng mọi giá. Rất nhanh sau đó có kết quả từ Hồng Y giáo chủ, ông không đồng ý với yêu cầu của Anna. Thấy vậy Anna lại phóng ra năng lượng màu xanh. Dưới tác động của năng lượng này, tượng Đức Mẹ Maria đã rơi lệ máu. Điều này khiến Hồng Y giáo chủ tin đó là phép màu. Rất nhanh họ đã đưa ra quyết định mới, đồng ý cho Anna trở thành thành viên của giáo đoàn. Tất nhiên cha xứ đó cũng sắp bị Anna đưa đi, nhưng ngay trước khi bị đưa đi, cha xứ lén nói với Dierrett Anna trở thành nhà truyền giáo ngoài hành tinh. Tất cả đều là đang diễn, và để lại một chiếc nhẫn. Mặt khác, Susan và những người khác đã đến căn cứ của đội 5 một cách thuận lợi và gặp được Owen. Tuy nhiên cuộc gặp gỡ giữa hai bên khá căng thẳng. Qua lời kể của Owen, hóa ra vợ anh ấy cũng đã bị thí nghiệm nguy hiểm cách đây 18 năm và bị cải tạo. Trải nghiệm đồng cảm này khiến Susan và những người khác hạ vũ khí để giúp Susan và nhóm vượt qua khó khăn hiện tại. Owen sẵn sàng giao nộp thành viên đã giết đại sứ hòa bình và đổ tội giết Mary lên đầu họ. Sau khi cha xứ bị đưa lên tàu, Anna yêu cầu ông tiết lộ kết quả nghiên cứu nhiều năm qua, nhưng cha xứ khăng khăng chỉ báo cáo với cựu nữ hoàng. Vì vậy Anna đưa ông đến gặp mẹ mình. Cha xứ nói với cựu nữ hoàng, linh hồn con người là món quà tuyệt vời nhất dành cho người vi tinh. Điều này sẽ giúp người vi tinh tiến hóa hoàn hảo hơn. Anna rất không hài lòng với kết quả này, định xử tử cha xứ, nhưng cha xứ chỉ muốn chết dưới tay cựu nữ hoàng. Vì vậy cựu nữ hoàng đã tự tay giết thuộc hạ cuối cùng của mình. Về phía Susan, họ theo kế hoạch đổ hết tội giết Mary và đại sứ hòa bình. Cờ hờ ở người khác, Rick cũng mang ra đầu của Mary về báo cáo với Anna. Tuy nhiên Anna vẫn chưa hài lòng, yêu cầu anh ta tiếp tục làm nội gián. Còn Jack khi trở về nhà thờ, phát hiện một cảnh hỗn loạn và điện thoại thất lạc của Tyler. Càng ngày càng cảm thấy sắp mất đi đứa con của mình. Không ngờ rằng cuộc gặp gỡ của anh ta với Jack mấy ngày trước đã bị chụp lại và còn thu hút sự chú ý của đồng nghiệp Becklin. Về phía Anna dường như đang như cá gặp nước, chuẩn bị khởi động một kế hoạch mới có tên là Nữ thần hòa hợp. Cô ấy sẽ cùng con người xây dựng nhiều công trình công nghệ cao và tổ chức lễ kỷ niệm tối nay để công bố kế hoạch này. Hôm nay đúng là sinh nhật của Tyler. Susan vốn muốn cùng cô ấy tổ chức, tuy nhiên Tyler chỉ tập trung vào vai trò đại sứ hòa bình, từ chối mẹ mình. Rick thì đang âm mưu làm cách nào để giết Anna. Anh ta bí mật tìm đến Owen, hy vọng hợp tác để ám sát Anna trong buổi lễ kỷ niệm. Owen cũng có cùng ý định. Đồng thời, Susan đã tìm đến chồng cũ, kể cho anh ấy nghe những chuyện xảy ra với mình. Bây giờ, cách duy nhất để đưa con trai về bên mình
là vợ chồng họ phải quay lại với nhau. Đây là điều mà Anna không thể cho Tyler, vì vậy hai người cùng đến trung tâm hòa bình. Sau chuyện lần trước, cha con họ đã hóa giải hiểu lầm. Người cha còn tặng con chiếc xe Harley của mình ngày xưa và để con trai đi theo lộ trình mà ngày xưa mình đã đi để du lịch. Chuyện này nhanh chóng thu hút sự chú ý của Anna, nhưng cô ta hoàn toàn không lo lắng, cho rằng món quà trong tay mình hoàn toàn có thể giữ chân Tyler sau khi rời khỏi đại sứ quán hòa bình. Ngoài Tô Châu, mọi người đều đồng ý với kế hoạch ám sát Anna. Cô ấy cho rằng không nên hợp tác với Khắc Ân để làm những việc tổn hại người vô tội. Nhưng cuộc thảo luận chưa kết thúc thì Tô Châu nhận được điện thoại từ chồng cũ. Hai vợ chồng được mời lên phi thuyền. Không ngờ Anna để giữ chân Thái Lạc đã cho anh ta tham gia phát biểu trong lễ kỷ niệm tối nay. Vì lễ kỷ niệm nên Cục Điều tra Liên bang đã kích hoạt biện pháp an ninh cấp 1 đảm bảo an toàn tuyệt đối cho buổi lễ. Và vì hành động của Anna khiến Tô Châu thay đổi ý định, cô ấy đồng ý hợp tác với Khắc Ân nhưng không được sử dụng bom. Cô ấy lợi dụng thân phận điều tra viên lập ra một kế hoạch chi tiết. Lễ kỷ niệm sắp bắt đầu và Tô Châu cùng kế hoạch của họ đang được tiến hành chặt chẽ. Kiệt Khắc trước tiên dẫn một nhóm người biểu tình đến lễ kỷ niệm gây rối xung quanh. Sau đó Tô Châu gọi điện liên lạc với Kiệt Khắc. Sau khi các điều tra viên bị thu hút sự chú ý, lén lút đưa Khắc Nhĩ và Khắc Ân vào tòa nhà lễ kỷ niệm. Hai người lập tức lên sân thượng lắp đặt vũ khí. Cùng lúc đó, Nhật Khắc vẫn đang ở nhà xem tin tức, trong lòng dường như bắt đầu day dứt. Nếu Anna chết thì con gái mình cũng không thể sống. Cuối cùng anh ta quyết định phản bội Tô Châu. Họ báo tin có người định án sát Anna cho Mã Khố Tư. Ngay khi Khắc Ân và Khắc Nhĩ chuẩn bị bắn, một nhóm vệ sĩ đã vây quanh cô ấy. Anna cũng không tham gia phát biểu, thay vào đó Marcus đã lên sân khấu phát biểu. Nhưng Owen vẫn không hủy bỏ kế hoạch, cho rằng có thể giết được Marcus. Dù không thể giết được Anna, cũng có thể loại bỏ cánh tay phải của cô ta. Tuy nhiên điều bất ngờ là Marcus đã dùng Kyler làm lá chắn để cậu ấy lên sân khấu phát biểu. Susan lo lắng con trai sẽ gặp nguy hiểm nên đã chạy lên. Trong khoảnh khắc mẹ con ôm nhau, tiếng súng vang lên, Marcus ngã xuống. Hiện trường lập tức hỗn loạn và Anna lúc này cũng chú ý đến Susan. Cô ta không muốn kế hoạch nữ thần hòa hợp bị đình trệ nên chuẩn bị sử dụng quân bài mới. Sau khi lễ kỷ niệm kết thúc, vợ chồng Susan đã tổ chức sinh nhật cho Tyler. Backlin cũng nhận ra Susan rất có thể là thành viên của đệ ngũ quân đoàn. Các cuộc biểu tình trước đó ở sách rất có thể là một phần của kế hoạch ám sát, mục đích là để thu hút sự chú ý của các điệp viên như họ. Vì vậy anh ta đã xin cấp trên tiến hành điều tra về Susan. Còn V và Owen sau khi xem tin tức, lập tức đoán ra kẻ tiết lộ thông tin. Người duy nhất biết kế hoạch này và có thể nói cho Anna chỉ có Rick. Hai người không lập tức có hành động gì. Còn Susan do bị điều tra nên tạm thời bị đình chỉ công tác. Cô ấy đã liều lĩnh tìm đến cửa Jack, bảo họ thông báo cho Owen gần đây đừng có hành động gì, nếu không chỉ có con đường chết. Khi biết chuẩn bị tìm Rick và tiến hành xét xử, anh ta đã đồng ý với cách làm này, chỉ là hy vọng trước đó có thể thẩm vấn trước. Lúc này Rick vẫn chưa biết mình đã bị lộ, vẫn đang ở trên tàu với con gái. Anna lại một lần nữa ra lệnh cho anh ta, đó là giết ơn bằng mọi cách. Còn về phía Jack, do luôn ủng hộ hoạt động của đệ ngũ quân đoàn nên chức linh mục của anh ta cũng bị tước bỏ. Anh ta chỉ có thể từ bỏ đức tin của mình, trở lại làm người bình thường. Mặt khác, Rick đã bắt đầu hành động. Anh ta lén lút đột nhập vào căn cứ của ơn. Tuy nhiên điều đang chờ đợi anh ta thực ra là một cái bẫy. Nhìn thấy các thành viên đệ ngũ quân đoàn đột ngột xuất hiện, Rick hiểu rằng thân phận của mình đã bị lộ nên chủ động hạ vũ khí của mình xuống. Gia đình Susan cũng chuẩn bị bắt đầu kế hoạch du lịch sinh nhật của Tyler, nhưng ngay lúc đó cô ấy nhận được điện thoại từ ơn. Sau khi biết Rick bị bắt, cô ấy không còn để ý đến chồng và con, chuẩn bị đến căn cứ của ơn trước. Tuy nhiên, tất cả những điều này thực ra đều nằm trong kế hoạch của Anna, bởi vì trước đó cô ta đã cử người theo dõi. Rick đã thuận lợi phát hiện ra căn cứ của ơn. Cô ta cho người gọi điện cho FBI, muốn để đệ ngũ quân đoàn và FBI tự tàn sát lẫn nhau. FBI nhanh chóng điều động toàn bộ lực lượng. Sau khi Susan đến căn cứ đã hỏi tại sao Rick lại phản bội họ, vì cảm thấy có lỗi. Rick bảo Susan nhanh chóng rời đi, vì trên người mình đã bị Anna đã lắp thiết bị định vị, sẽ sớm có người phát hiện nơi này. Tiếc là họ không kịp chạy trốn, bởi vì cục điều tra liên bang đã bao vây tòa nhà này. Sau khi Tô Châu phát hiện không phải người sao vừa đến, không muốn khả nhân giết hại người vô tội, nên cô đã nghĩ ra một cách, đó là lợi dụng bản thân làm con tin để tranh thủ thời gian cho họ rời đi. Rất nhanh, việc Tô Châu bị bắt làm con tin đã lên tin tức. Anna thấy vậy lại định cứu giúp, chuẩn bị lợi dụng chuyện này để Anna chết trong tòa nhà, thậm chí còn muốn cha của Thái Lạc cũng chết ở đó. Như vậy có thể khiến Thái Lạc toàn tâm toàn ý quy thuận phi hành. Quả nhiên, người chồng cũ sau khi xem tin tức lập tức lái xe đến địa điểm và kế hoạch của Anna họ cũng dần được thực hiện. Họ cung cấp một thiết bị công nghệ cao cho cục điều tra, có thể nhìn thấy toàn bộ tình hình trong tòa nhà. Lúc này chồng cũ cũng đã đến hiện trường. Sau khi xem bản vẽ và nắm rõ đường đi trong tòa nhà, anh ta bất chấp sự can ngăn của cục điều tra, chạy vào trong căn cứ. Tô Châu khi nghe nói là một điều tra viên liên bang cung cấp bản vẽ cho anh ta, lập tức nhận ra chồng đã bị lừa, đối phương chắc chắn là nội gián của người sao về. Một bên khác, Thái Lạc cũng đã ngồi không yên, bất chấp sự can ngăn của bạn gái, quyết định đến hiện trường. Rất nhanh khả nhân phát hiện tình hình không ổn,
Nhận ra là Anna, họ đang giúp đỡ cục điều tra, may mà anh ta còn để lại một tay. Một nhóm thành viên đệ ngũ tung đoàn đeo bom đột nhiên gây bạo loạn, tranh thủ thời gian cho mọi người chạy trốn. Mặc dù Tô Tuyền không đồng ý cách làm này, nhưng trong thời khắc đặc biệt này, Khả Ân phải đảm bảo an toàn cho vợ chồng Tô Tuyền và để đồng đội Ước Hàn rời đi an toàn. Ước Hàn biết được trên toàn thế giới thông tin liên lạc của tất cả thành viên đệ ngũ tung đội. Giờ nhiệm vụ của Khả Ân đã hoàn thành, anh bảo Tô Tuyền dẫn người rời đi ngay. Nhưng điều họ không ngờ tới là Anna đã tìm được Khả Nhĩ. Họ đã phát hiện ra Khả Nhĩ, bạn gái cũng mất tích 5 năm trước, và lấy đó để uy hiếp, bắt anh ta mang một bộ điều khiển đến gần tòa nhà để có thể kích nổ tất cả bom ở đó. Khả Nhĩ đành phải đồng ý. Bên Tô Tuyền đã chuẩn bị bắt đầu hành động, nhưng cô ấy không định đưa Thụy Khắc đi. Tiếp đó cô ấy gọi điện liên lạc với Berlin, yêu cầu cảnh sát không được tấn công tùy tiện, đảm bảo an toàn cho tất cả mọi người trong tòa nhà. Sau khi thấy Tô Tuyền dẫn người ra ngoài, Khả Nhĩ ẩn trong đám đông đã nhấn nút điều khiển. Trong tích tắc tất cả bom trong tòa nhà đều phát nổ. Hưng đã chết trong vụ nổ này, hiện trường hỗn loạn vô cùng. Điều không ai ngờ tới là vụ hỗn loạn này đã cướp đi mạng sống của người chồng cũ. Khi mọi thứ lắng xuống, Tô Tuyền thê thảm ngồi trong đống đổ nát ông chồng. Rất nhanh sau đó Thái Lạc cũng đến. Nhìn thấy cảnh đau khổ của gia đình họ, Berlin và cấp trên cũng bỏ đi sự nghi ngờ với anh ta. Sau khi kế hoạch của Anna thành công, cô ta lại đến trước mặt mẹ để khoe khoang. Nhưng khi rời đi, lại bị Lệ Tá phát hiện vị trí mật thất. Lệ Tá lén đến mật thất. Hai nữ hoàng vệ tinh có cảm xúc đã gặp gỡ thành công trong giây phút này, vì cái chết của chồng Susan khiến Ayla hoàn toàn mất niềm tin vào loài người. Sau khi thu dọn hành lý, quyết tâm đến sống ở hành tinh V, sự ra đi của con trai, cái chết của chồng khiến Susan hoàn toàn thay đổi. Cô ấy quyết tâm trở thành thủ lĩnh mới của đệ ngũ quân đoàn và mở cuộc tấn công toàn diện vào người hành tinh V. Đồng thời, Ayla lên tàu vũ trụ và bị cạo đầu, trải qua nhiều lần kiểm tra sức khỏe, nhưng phát hiện ra rằng cơn mưa máu không đưa vào cơ thể cậu LNG phosphor cần thiết. Điều đó có nghĩa là Ayla đã mất khả năng sinh sản với người hành tinh V, vì vậy cậu ấy hoàn toàn mất giá trị. Do đó, cậu ấy chọn một đối tượng sinh sản mới cho Lisa. Mặt khác, sau khi gặp John, Susan biết được các sĩ quan đệ ngũ quân đoàn đều tập trung ở Bangkok. Họ lập tức đến đó. Tuy nhiên, các sĩ quan này vẫn chưa tin tưởng khả năng lãnh đạo của Susan, nên yêu cầu cô ấy phải đưa ra một kế hoạch hoàn hảo và đạt được thành tích. Sau khi Susan trở về khách sạn, lập tức liên lạc với Jack và những người khác, chuẩn bị tìm hiểu mục đích của Anna từ nguồn gốc. Cô ấy để Decker tiếp cận Lisa. Sau đó Miller phát hiện nhiều DNA của các bé trai đều bị thiếu, tất cả đều không sống qua giai đoạn sơ sinh. Sau khi John điều tra, phát hiện một bác sĩ tên là Nathan, 18 năm trước, tỷ lệ tử vong của trẻ sơ sinh qua tay ông ta cao bất thường. Chỉ là đối phương hiện đang ở Hồng Kông, vì vậy Susan và lập tức lên đường tìm kiếm Nathan. Trên phi thuyền, Lisa lại một lần nữa lén đến phòng bí mật. Cô ấy tâm sự nỗi phiền muộn với bà ngoại. Bà ngoại bảo cô phải kiên định với tình cảm của mình và phải biết thoát khỏi sự kiểm soát của Anna. Sau khi rời khỏi phòng bí mật, Dan lập tức tìm thấy cô, yêu cầu cô giúp tìm ra vị trí của những thể nghiệm phi thuyền, nhưng cảnh này đã bị Joshua phát hiện. Anh ta nói rằng mình dường như đã nhớ ra danh tính của đội 5 và trước khi mất trí nhớ đã nói với anh ta điều gì đó, nhưng Lisa đầy cảnh giác, không hề tiết lộ bất kỳ thông tin nào. Bên phía Hồng Kông, với sự giúp đỡ của thành viên đội 5, Susan và đã thành công đột nhập vào căn hộ nơi Nathan đang ở và bắt được hắn. Sau khi cắt một mảnh da nhỏ, phát hiện ra Nathan cũng là người sao vờ. Dưới sự đe dọa, Nathan đã tiết lộ vị trí kết sắt cho họ, nhưng khi đến lúc nhập mật khẩu, hắn đã thoát khỏi sự trói buộc, chạy thẳng ra ban công rồi nhảy xuống. Thời gian gấp rút, với kỹ thuật buộc, cuối cùng đã mở được két sắt vào phút cuối và thành công thoát khỏi căn hộ. Họ phát hiện từ USB của Nathan. Hóa ra 18 năm trước Nathan đã tiến hành thí nghiệm cướp đoạt gen với nhiều phụ nữ. Ayla không phải là người duy nhất, còn có 28 đứa trẻ giống như cậu ấy, và họ còn tìm thấy trong két sắt phát hiện một hộp vitamin. Sau khi cắt viên thuốc ra thì thấy vô số những con côn trùng kim loại chạy ra ngoài. Sau khi trở về New York, Miller bắt đầu nghiên cứu về những con côn trùng kim loại. Lisa cũng gửi những tài liệu mình tìm được cho Dale. Sau khi trao đổi thông tin, họ phát hiện tác dụng của những con côn trùng kim loại này là để đánh cắp RNA yếu tố nhất của con người, rồi dùng con người để đẩy nhanh quá trình tiến hóa của chúng. Đó cũng là lý do tại sao người sao vờ không xâm lược trái đất. Trên phi thuyền, Lisa và thực thể thí nghiệm Raphael bắt đầu giao phối. Tuy nhiên, cảm xúc của Lisa đã chiến thắng bản năng. Cuối cùng cô ấy đã từ chối Raphael. Anna, người đang theo dõi mọi thứ, vô cùng thất vọng về con gái, đã tát cô ấy một cái mạnh. Tuy nhiên điều bất ngờ là Lisa đã có tính hung hăng, chỉ với một cái tát đã làm khóe miệng bà ta chảy máu. Anna nhận ra Lisa đã dần mất kiểm soát nên quyết định sử dụng phương án dự phòng. Bà ta bảo Joshua tìm cách để ấp quả trứng nữ hoàng cuối cùng, nhưng mà thí nghiệm tăng trưởng nhanh của Joshua chưa từng thành công. Anna, đứa con cuối cùng nở ra đã lớn cả rồi. Điều đó có nghĩa là bây giờ lựa chọn duy nhất chỉ còn con gái của Rick, nhưng thí nghiệm này có nguy cơ tử vong. Đáng tiếc là Anna không hề quan tâm. Đồng thời, Susan chỉ mất 2 ngày
đã tìm ra mục đích thực sự khi Anna đến trái đất, hoàn toàn được sự công nhận của thành viên đệ ngũ trụ, thuận lợi đạt được vị trí lãnh đạo. Bây giờ Anna chuẩn bị đưa đợt thí nghiệm cuối cùng lên tàu vũ trụ. Anh ta lo lắng từ đây về sau, kế hoạch của đối phương sẽ hoàn toàn thành công, nên quyết định không từ thủ đoạn nào để ngăn cản Anna. Còn lúc này Teyla đã hoàn toàn mất đi cảm xúc con người, thậm chí cả tình yêu với Lisa cũng biến mất. Điều này khiến Lisa khó chấp nhận, tìm đến bà nội để được an ủi và lén trao cho bà một quả cầu liên lạc. Tuy nhiên kế hoạch của Anna đã dần hoàn thiện. Cô ta từ những người thí nghiệm thu được RNA ưu tú của con người. Giờ chỉ còn đợt tàu vũ trụ cuối cùng. Những người thí nghiệm sẽ hoàn thành mọi kế hoạch, nhưng Susan đã bắt đầu đối phó. Cô ấy quyết định phá hủy RNA của những người thí nghiệm đó, chuẩn bị phát tán một loại virus cúm khiến toàn bộ RNA mà Anna thu thập bị hỏng. Tuy nhiên làm vậy cũng sẽ khiến Susan rơi vào khủng hoảng lớn. Nhưng để đánh bại Anna, Susan đã quyết định đánh cược tất cả. Họ lên kế hoạch đột nhập vào phòng thí nghiệm để đánh cắp virus cúm. Đồng thời, giờ chuỗi gen không tương thích dẫn đến 29 đứa trẻ sinh sản đồng loại xuất hiện bất thường, lần lượt chết đột ngột. May mắn là Teyla không có vấn đề gì. Thấy thời gian càng lúc càng gấp, Anna ra lệnh Lisa phải nhanh chóng sinh sản. Trong thời gian này, vì Rick đã không còn giá trị lợi dụng. Sau khi cho anh ta ở cùng con gái một thời gian, người của Anna chuẩn bị tiêu diệt anh ta, nhưng những người này không phải là đối thủ của Rick. Tất cả đều bị anh ta giết chết. Rick cầm súng tìm đến Joshua, bắt anh ta tìm cách chữa virus trong cơ thể con gái mình. Đáng tiếc là ngay cả Joshua cũng không có cách nào. Rick cũng không muốn ép buộc anh ta, mà là bảo anh ta cố gắng tìm kiếm cảm xúc trong tâm hồn mình trên trái đất. Susan và những người khác đã thâm nhập thành công vào phòng thí nghiệm, nhưng ngay khi đang lấy trộm virus, họ bị một bảo vệ phát hiện. Không còn cách nào khác, họ buộc phải ra tay với người bảo vệ này. May mắn là anh ta mặc áo chống đạn. Nhân lúc này, họ nhanh chóng lấy virus và chạy thoát. Trên phi thuyền, Lisa bị ép phải thực hiện hoạt động sinh sản với Javier một lần nữa. Nhưng giữa chừng Tyler đột nhiên xông vào, anh ta đánh nhau với Javier. Nhưng không ngờ ngay sau đó, Javier chảy máu đồng tử rồi ngã xuống chết. Điều này khiến Tyler trở thành thể thí nghiệm duy nhất còn sống. Mặt khác, Javier đã có được danh sách tất cả những người trải nghiệm. Virus RNA cũng đã được vận chuyển bằng máy bay đến các mục tiêu của họ. Tuy nhiên virus này chưa được thử nghiệm nên không thể đảm bảo tính ổn định của nó, có thể sẽ có tác dụng phụ nghiêm trọng. Jack trong lương tâm không thể đồng tình với cách làm của Susan, nhưng hiện tại để ngăn chặn Anna chỉ có thể làm như vậy. Sau đó Susan và những người khác đã cho virus vào cà phê của một trong những người trải nghiệm virus. Giờ đây virus ở khắp nơi trên thế giới cũng đã được phát tán xong, nhưng một sự cố không thể ngờ tới đã xảy ra. Do tính không ổn định của virus khiến người thử nghiệm đã uống cà phê vừa lên tàu đã chết ngay lập tức. Joshua phát hiện virus trong cơ thể anh ta. Anna nhận ra đây là thủ đoạn của đệ ngũ quân đoàn nên quyết định chọn lại người thử nghiệm và giết hết tất cả người thử nghiệm hiện tại, rồi đổ tội cho đệ ngũ quân đoàn. Tin tức này nhanh chóng được cả thế giới biết đến. Mặc dù kế hoạch của Susan thất bại, nhưng điều này cũng gián tiếp cho mọi người biết đệ ngũ quân đoàn vẫn chưa bị tiêu diệt. Họ vẫn có thể tiếp tục tấn công cho đến khi Anna thất bại. Sau khi video kết thúc, Susan phát hiện tâm trạng của Jack không ổn nên đã nói chuyện riêng với anh ấy. Tuy nhiên, lúc này Susan đã không còn là con người trước kia, không còn sở hữu cái gọi là lòng thương xót. Lúc này trong phòng của Lisa, Rick đã tìm thấy cô ấy, hy vọng cô ấy giúp mình trốn khỏi con tàu. Nhưng Lisa lo lắng thân phận mình sẽ bị lộ nên đã dẫn anh ta đến gặp bà nội. Rick là đứa con do nữ hoàng tiền nhiệm sinh ra nên trung thành với anh ta hơn cả Anna. Sau khi biết Rick muốn trốn khỏi con tàu và có một đứa con với người trái đất, bà ấy nói sẽ giúp anh ta. Và ngoài Anna ra, bà cũng sẽ đến thế giới cực lạc. Lúc đó, chỉ cần anh ta giúp bà lật đổ Anna, tất nhiên sẽ cứu con gái anh ta. Sau đó với sự giúp đỡ của Lisa, Rick dùng video call nhìn con gái lần cuối. Tiếp theo anh ta dùng phi thuyền của cựu nữ hoàng để lại trốn thoát khỏi phi thuyền. Sau khi Lisa báo tin cho bà nội bảo cậu đi tìm người nội gián trên phi thuyền để nhờ giúp đỡ, và người nội gián đó chính là Merx, người suýt chết trong lễ kỷ niệm. Tuy nhiên sau khi gặp cựu nữ hoàng, Merx không ngay lập tức thể hiện lòng trung thành mà do dự giữa Anna và bà. Đồng thời, trong số những người đến phi thuyền lần trước, Anna để ý một cô gái có hệ miễn dịch cực mạnh. Anna tàn nhẫn đã rút RNA từ cơ thể cô ấy, chế tạo thành vaccine tiêm cho Tyler còn sống. Sau đó Anna bắt đầu giai đoạn cuối của kế hoạch xâm lược. Cô ta tổ chức một cuộc họp báo nữa, quyết định bước vào giai đoạn 2 của nữ thần hòa hợp. Chia sẻ công nghệ với toàn nhân loại, cô ta trưng bày quả cầu năng lượng xanh trước công chúng, thu hút sự hoan nghênh của đa số loài người. Họ không biết rằng khi tòa nhà nữ thần hòa hợp hoàn thành, điểm hạ cánh cho tàu chiến người vi tinh cũng sẽ sẵn sàng. Lúc đó sẽ là ngày tận diệt của loài người. Tuy nhiên, bí mật này nhanh chóng bị Miller phát hiện. Anh ta làm mô hình của nữ thần hòa hợp, phát hiện dưới tòa nhà có một lò phản ứng khổng lồ. Sức mạnh của quả cầu năng lượng xanh này có thể dễ dàng cung cấp điện cho cả thành phố. Thêm vào đó, diện tích của khu nhà này và phi thuyền mẹ gần như giống nhau nên chỉ có một khả năng, đó là để tàu người vi tinh xâm lược trái đất. Theo tình hình hiện tại, người vi tinh dự định xây dựng hơn 500 nữ thần hòa hợp. Điều đó có nghĩa là một số lượng khổng lồ tàu chiến sẽ đổ bộ xuống trái đất. Hiện tại chỉ có một cách, đó là ngăn chặn sự thành lập của nữ thần hòa hợp. Vụ nổ nhà máy điện hạt nhân Three Mile Island đã cho họ cảm hứng.
Vì vậy Susan quyết định phá hoại năng lượng xanh để gây rò rỉ năng lượng. Họ bí mật liên lạc với Lisa và đã thuận lợi có được quả cầu năng lượng xanh mà cô ấy đã lấy từ phi thuyền. Mặt khác, Anna phát hiện gen người trong cơ thể Amy, con gái của Rick, không bị ảnh hưởng bởi cực lạc nên đã ra lệnh cho Joshua điều tra. Phát hiện ban đầu cho thấy cực lạc có thể tác động lên con người. Mặc dù Gus cố gắng ngăn cản và lấy cựu nữ hoàng làm ví dụ, nhưng Anna cho rằng mẹ cô ấy quá yếu nên bất chấp nguy hiểm tính mạng đã tiến hành thí nghiệm trên con người. Không ngờ thực sự thành công, nhưng cô ấy cũng bị tổn thương nặng. Nhưng người phụ nữ bị cực lạc tẩy não đã hoàn toàn mất hết cảm xúc, thậm chí còn sẵn sàng nghe theo lệnh của Anna để tự sát bên căn cứ. Sau khi Miller thí nghiệm với quả cầu năng lượng xanh, phát hiện năng lượng bên trong rất lớn, 2 quả đủ để cung cấp điện cho cả một thành phố. Điều này khiến Susan tự tin hơn, quyết định thông báo cho đệ ngũ quân bắt đầu hành động. Và Lisa đã kể kế hoạch của họ cho bà ngoại, nhưng bà ngoại rất phản đối hành động này. Vì năng lượng xanh có 2 dạng, ở dạng ổn định có thể dùng làm lò phản ứng phát điện, nhưng nếu không ổn định sẽ phá hủy cả thành phố. Tuy nhiên, hành động của Susan và những người khác đã bắt đầu. Miller giả dạng làm nhà nghiên cứu đã xâm nhập vào trung tâm xây dựng lò phản ứng, không ngờ rằng mọi hành động đều nằm trong tầm giám sát của Rick. Sau khi nhận được tin từ Lisa, anh lập tức chuẩn bị đi ngăn cản Miller. Tuy nhiên vừa mới hành động đã bị Susan và những người khác phát hiện. Ba phe rượt đuổi nhau, không ai muốn kế hoạch của đối phương thành công. Chẳng mấy chốc Miller đã đến được phòng thí nghiệm chứa lò phản ứng. Khi quả cầu năng lượng được nâng lên, Rick lao vào giải thích về mối nguy hại của nó. Đáng tiếc Miller hoàn toàn không tin lời anh, không chút do dự đã bấm công tắc. Sau đó Susan và những người khác cũng đến nơi. Rick vội vàng giải thích đầu đuôi để thuyết phục họ và cho biết Lisa đã nhờ anh đến ngăn cản mọi người. Dưới sự thuyết phục của Rick, Susan cuối cùng đã quyết định tin tưởng. Vào giây phút cuối cùng trước khi lò phản ứng nổ, Rick đã tắt hệ thống lò phản ứng. Tuy nhiên năng lượng khổng lồ vẫn khiến lưới điện toàn thành phố tê liệt. Anna bên này cũng nhận được tin, lập tức cho người đi kiểm tra quả cầu năng lượng xanh và để Merx dùng năng lượng từ lò phản ứng cung cấp cho cung điện thành phố. Như vậy sẽ có được thêm sự tin tưởng từ loài người. May mắn là Dare đã kịp lên tàu và giao quả cầu năng lượng xanh cho Lisa. Nhưng ngay khi Lisa đang đặt quả cầu năng lượng vào kho, Tuyết Thúc Á lại một lần nữa thấy được hành động của cô, nhưng điều này đã đánh thức ký ức đã bị chôn vùi của ông. Thấy đội kiểm tra sắp đến, ông vội vàng vào giúp Lisa thoát ra. Nhưng một điều bất ngờ lớn hơn đã xảy ra. Taylor định xin phép Anna về nhà thăm mẹ. Ai ngờ Anna lại dùng cực lạc thế giới với anh ta. Lisa đã phát hiện ra cảnh này và lập tức báo cho bà nội. Bà nội nhận ra nếu cứ tiếp tục, toàn thể nhân loại sẽ bị Anna kiểm soát dễ dàng, phải nhanh chóng chấm dứt sự thống trị của Anna. Vì vậy Lisa lập tức báo tin cho Susan và nói rằng vẫn còn cơ hội chiến thắng. Còn về phía Miller, đã phát triển một kính viễn vọng có thể phát hiện năng lượng xanh. Những chấm sáng xanh dày đặc trên bầu trời khiến anh ta và Jack rơi vào hoảng loạn. Những người trở về căn cứ đang suy nghĩ về bước tiếp theo. Susan dẫn Rick và Lisa đến đây. Lisa và bà nội quyết định liên minh với đệ ngũ binh đoàn để lật đổ sự thống trị của Anna. Nhưng kế hoạch của Anna đã đến bước cuối cùng. Tối nay là thời kỳ thử thai của Lisa. Cô ấy sẽ giao phối với Ayla để sinh ra người sao và hoàn hảo nhất. Nhưng cô ấy không nhận ra, trong vô thức, bản thân đã nảy sinh tình cảm con người và đổ tình mẫu tử lên Amy. Cảnh cô ấy ôm Amy vô tình bị Lisa nhìn thấy. Trong căn cứ, Susan và những người khác qua video với nữ hoàng tiền nhiệm quyết định lập tức bắt đầu lật đổ Anna. Sau khi lén đưa Lisa ra ngoài, họ lên kế hoạch dàn dựng một vụ bắt cóc và người phụ trách ám sát Anna chính là Lisa. Vì tương lai của nhân loại và Salver, Lisa buộc phải đồng ý với kế hoạch này. Tin tức nhanh chóng đưa tin rầm rộ về vụ bắt cóc. Quả nhiên, Anna rất quan tâm đến việc này nên đã tự mình tham gia vào hoạt động tìm kiếm. Khi Anna rời khỏi phi thuyền, Rick đã lẻn vào phi thuyền và gặp Joshua. Trên trái đất, Anna đầu tiên tìm thấy Jack và biết được địa điểm Lisa bị bắt cóc. Mọi thứ đều nằm trong kế hoạch của Susan và những người khác. Chẳng bao lâu sau, để thể hiện tình mẫu tử, Anna đích thân đi cứu Lisa. Cô ta một mình đi vào trong nhà kho. Vừa cứu được Lisa thì qua phản chiếu của gương thấy cô ấy đang chĩa súng vào mình. Lúc này, Anna cuối cùng đã hiểu ai đang âm mưu hại mình. Nhưng đến lúc này, cô ta vẫn không hoảng sợ, ngược lại bắt đầu dùng tình mẫu tử để cảm hóa Lisa. Không ngờ chỉ vài câu nói thật sự khiến Lisa nghĩ rằng mẹ đã thay đổi nên đã từ bỏ ý định ám sát. Khi thấy Anna bình an, vô sự đứng trước mặt phóng viên, Susan và những người khác nhận ra nhiệm vụ đã thất bại. Trên phi thuyền, cựu nữ hoàng đã được giải cứu thành công. Từ phòng bí mật, bà ta triệu tập tất cả thần dân, chuẩn bị giành lại vị trí nữ hoàng. Nhưng không ngờ ngay sau đó Anna đã quay lại và tự tay giết chết mẹ mình. Cảnh tượng này khiến Lisa nhận ra mình đã quá ngây thơ. Cô ấy còn bị Anna ra lệnh giam giữ. Rick nhận ra mình đã hết đường, định đưa Amy cùng trốn khỏi phi thuyền. Nhưng giờ Amy chỉ xem Anna là mẹ, coi Rick là kẻ phản bội và tự tay xử tử anh ta. Susan về nhà đã gọi điện cho Kyler và kể hết sự thật về người visitor cho anh ta. Nhưng Kyler rất cứng đầu, nhất định phải đi tìm Anna để nói cho ra nhẽ. Không ngờ trong khoảng thời gian này, đứa con gái mới của Anna đã được ấp nở. Cô ta đã cho con gái mới mặc lớp da của Lisa và đã hoàn thành việc sinh sản với Tyler. Nhưng ngay sau khi sinh sản xong, giả Lisa đã tàn nhẫn giết chết Tyler
và tất cả đều bị Lisa tận mắt chứng kiến. Mặt khác, Susan tuyệt vọng trở về căn cứ, phát hiện cũng đã phản bội họ, thu dọn đồ đạc và bỏ trốn. Anh ta nhận ra mình đã bị hận thù, che mắt và sai lầm nghiêm trọng thế nào. Về nhà, sau khi để lại tin nhắn cho Tyler, đột nhiên bị một người bí ẩn bắt đi. Khi băng che mắt được tháo ra, một người tự xưng là Larry, lãnh đạo kế hoạch thần chiến, xuất hiện trước mặt anh ta. Sau đó, Larry đưa anh ta đến căn cứ ngầm dưới lòng đất, và kế hoạch thần chiến được thành lập bởi các nhân vật cấp cao từ quân đội và chính phủ toàn cầu. Họ sớm đã nhận ra người ngoài hành tinh không đến vì hòa bình. Ngay cả đồng nghiệp Berlin và cấp trên của anh ta đều là thành viên của kế hoạch thần chiến. Họ luôn theo dõi Susan và chỉ kết nạp anh ta sau khi xác nhận quyết tâm. Đồng thời, Anna đã bắt đầu kế hoạch cuối cùng, quyết định bất chấp nguy hiểm tính mạng, sử dụng thế giới cực lạc với toàn nhân loại. Nhìn thấy dáng vẻ đau đớn của Anna, Amy chủ động giúp Anna giải phóng thế giới cực lạc. Do có dòng máu của cả người và người vi tinh, sức mạnh của cô ấy rất mạnh mẽ, thậm chí còn vượt qua cả Anna. Toàn thể nhân loại đều chịu ảnh hưởng của thế giới cực lạc, ngoại trừ những người trong căn cứ kế hoạch thần chiến. Mọi người đều trở thành con rối sống, ngay cả Jack cũng không thoát khỏi. Từ đó nền văn minh nhân loại hoàn toàn sụp đổ, là một tác phẩm khoa học viễn tưởng có điểm sâu ban 7.1 thực sự không xứng với điểm số này. Nhìn vào diễn biến cốt truyện, sự xâm lược của băng tâm mùa 2 diễn ra nhanh hơn nhiều so với mùa 1 và có quá nhiều manh mối được sắp đặt, nhiều tình tiết cũng không hợp lý. Amy rõ ràng là con gái của Rick, tại sao cô ấy cũng có khả năng giải phóng thế giới cực lạc, và quá nhiều nhân vật chết vì nhu cầu cốt truyện. Cựu nữ hoàng rõ ràng có nhiều năng lực như vậy, nhưng lại bị Anna giết một cách dễ dàng, thật khó tưởng tượng. Mùa 3 sẽ tiếp tục như thế nào? Chẳng lẽ những thành viên còn lại của kế hoạch thần chiến có thể chống lại toàn bộ nhân loại và hạm đội ngoài hành tinh sao?